đối với con cha không là như cánh cò, không vì giàu như mẹ đã từng ru con, nhưng thương vẫn mềm lòng khi nhìn cha trong mắt. Một tình thương cha rộng lớn vô bờ. Con vẫn ngủ trong tiếng mẹ âu ơ, trong ca dao có cánh cò ấp ủ, trong cổ tích từng đêm ba thu thi, nhưng con chỉ yên lòng khi ơi.